Coucou, bonjour, bienvenue à notre chaîne Postcard de Viti Rouge. Consultez notre site web www.vitirouge.com et notre recueil học đi thôi pour apprendre le français avec des explications en vietnamien. Xin chào các bạn đến với kênh Postcard của Viti Rouge. Các bạn có thể truy cập vào website www.vitirouge.com hoặc là theo dõi bộ ấn phẩm học đi thôi để có thêm một số cách chỉ dẫn cho việc học tiếng Pháp. Bonjour, aujourd'hui on a déjà bien passé à l'épisode 6. Hôm nay chúng ta đã bước sang tập thứ 6 trên kênh Postcard. Et aujourd'hui j'ai une grande surprise pour vous. Hôm nay mình sẽ có một bất ngờ lớn dành cho các bạn. Alors, je suis pas tout seul dans cet épisode, mais on a l'apparition de 3 amis particuliers. Hôm nay mình sẽ không xuất hiện một mình trên kênh Postcard mà mình sẽ có 3 người bạn đặc biệt sẽ tham dự giờ học này với chúng ta. Alors, il va nous aider à faire des illustrations pour les phrases qu'on va apprendre dans cet épisode. Và 3 bạn này sẽ giúp chúng ta minh họa cho một số các cái câu mà chúng ta sẽ học trong buổi hôm nay. Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? Hôm nay chúng ta sẽ làm gì? Alors aujourd'hui, on va faire des phrases en français. Donc ça vous donne l'impression qu'on est déjà capable de parler des phrases français. Việc đọc một số câu thì sẽ giúp cho chúng ta có cảm giác là chúng ta đã bắt đầu nói được tiếng Pháp. Et voilà, on va commencer tout de suite. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ngay. Ici, on va voir une autre chose sur des sons, des mots qui se ressemblent bien aux côtés de prononciation. Ở đây chúng ta sẽ bắt gặp những cái từ, một phần là về học từ vựng và một phần là để cho chúng ta cảm thấy là làm quen được với tiếng Pháp. Trong khi có những cái từ mà nó có cách viết và âm tiết, khi mà nghe âm thanh thì nó tương đối giống nhau, nhưng mà nghĩa thì nó sẽ khác biệt. Donc ce sont des mots on appelle des homonymes. Ở đây là những cái từ người ta gọi là từ đồng âm. Từ đồng âm là những cái từ mà khi các bạn nghe về mặt âm thanh thì nó sẽ giống nhau, nhưng nghĩa thì khác. Ok. Premier exemple, un avocat et un avocat. Đầu tiên chúng ta có một ví dụ là un avocat. Avocat là một quả bơ. Và bên cạnh đó chúng ta có un avocat. Nhưng avocat thứ hai này lại có nghĩa là luật sư. Đối với từ chỉ nghề nghiệp thì chúng ta sẽ có nam, ví dụ như là một người nam làm luật sư và một người nữ làm luật sư. Thì nếu như cô ấy là nữ thì cô ấy sẽ được gọi là une avocate. Une avocate. Une avocate. Un avocat, une avocate. Các bạn để ý là các bạn lưu ý trong trường hợp này là đối với chữ un và đằng trước là mạo từ và sau chữ avocat đằng sau thì chúng ta sẽ có một cái chữ nối, âm nối từ âm n sang âm a phía sau. Un avocat, un avocat. Và đằng sau là une avocate, une avocate. Un avocat, une avocate. Bây giờ chúng ta có một câu ví dụ đầu tiên. Ở trong câu này thì chúng ta làm quen với một động từ ở trong tiếng Pháp nữa. Động từ thứ hai sau động từ être là động từ avoir. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Và đối với lại các trường hợp của ngôi nu, ngôi vu và ngôi in thì vì là tận cùng bằng chữ S thì bây giờ chúng ta sẽ làm một cái việc thao tác là nối âm từ âm S đó sang âm A phía sau. Và ở trong trường hợp này chúng ta sẽ nối là z. Nous avons, vous avez, ils ont. Và câu ví dụ của chúng ta sẽ là, donc voici la phrase d'exemple. Un avocat a deux avocats. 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 Câu này của chúng ta có nghĩa là một ông luật sư có 2 quả bơ. Một ông luật sư có 2 quả bơ. La deuxième phrase d'exemple, c'est la reine est ta reine. La reine est ta reine. Như vậy ở đây chúng ta có một cái âm nối từ e a. La reine est ta reine. La reine est ta reine. Như vậy chúng ta có một âm nối từ âm T sang âm A đằng sau.
Reine là hoàng hậu và reine cũng là một từ đồng âm với nó, nhưng mà cách viết thì sẽ khác, có nghĩa là thành phố Rennes của nước Pháp. Bà hoàng hậu đang ở Rennes, đang ở thành phố Rennes. La reine est à Rennes, la reine est à Rennes. Un quart de la carte, un quart de la carte, un quart de la carte. Un quart là 1/4, la carte là bản đồ, 1/4 của bản đồ, 1/4 của bản đồ. Un quart de la carte, un quart de la carte, un quart de la carte. Pour la quatrième phrase, on a le porc là con heo, con lợn. Le pot là cái bình, các cái bình gốm sứ. Le port là cạn biển. Le port. Et maintenant on a la phrase. Và bây giờ chúng ta có câu. Le porc porte un pot et va au port. Un porc porte un pot et va au port. Un porc porte un pot et va au port. Un porc porte un pot et va au port. Un porc porte un pot et va au port. Câu này có nghĩa là chú lợn mang một cái bình và đi tới cảng biển. Pour la phrase suivante, on va écouter le mot cher, cher, chaise, cher. Đầu tiên chúng ta nghe được chữ cher, cher là thân mến, cher là nếu như dùng cho phụ nữ, còn cher là dùng cho nam giới. La chaise là chiếc ghế, cher là đắt tiền. Chère madame, la chaise coûte cher. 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 Các bạn lưu ý là lưỡi của mình nó sẽ nằm ở phía dưới, nằm ở phía dưới răng dưới, không nhấc lên phía trên, không phải xe, mà cher, cher. Thưa bà thân mến, chiếc ghế này giá rất là đắt. La phrase suivante, on aura le vert, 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 vert. Đối với trong câu tiếp theo chúng ta sẽ có le vert là con sâu, vert màu xanh, vert là đi tới, tới, vert là thủy tinh. Le vert vert va vers le vert vert. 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 Con sâu màu xanh đi tới chiếc bình thủy tinh màu xanh. Maintenant, on a papa garé la gare. Papa garé la gare. Papa garé la gare. Ở đây chúng ta sẽ có là papa là bố, là ba, gare là đổ xe, la gare là nhà ga. Mon papa va garer la voiture près de la gare. Mon papa va garer la voiture près de la gare. Các bạn lưu ý là âm r, r là chúng ta đang đọc bằng cuốn lưỡi. Phần đầu lưỡi tức là phần mà chúng ta gần với phần răng hơn, còn phần cuốn lưỡi tức là gần với vòm họng hơn. Thì chúng ta sẽ nhấc lưỡi hơi cong lên một chút nhưng mà sát với lại vòm họng. Và sau đó chúng ta đọc âm r lên, âm r. Mon papa va garer la voiture près de la gare. Mon papa va garer la voiture près de la gare. Bố tôi sẽ đậu chiếc xe hơi ở gần nhà ga. Bố tôi sẽ đậu chiếc xe hơi ở gần nhà ga. Et encore, on a Lisa lire un livre, le lit. Lisa lire un livre, le lit. Chúng ta sẽ có là Lisa là tên của một cô gái, lire là đọc, un livre là một cuốn sách, le lit là chiếc giường. Lisa lit un livre dans le lit. Lisa lit un livre dans le lit. Lisa lit
un livre dans le lit. Lisa lit un livre dans le lit. Lisa đọc một cuốn sách ở trên giường. Các bạn lưu ý chữ livre, âm v trước, âm r sau. Vr, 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 vr. Lisa lit un livre dans le lit. Lisa đọc một cuốn sách ở trên giường. Et ensuite, Valérie lire, la souris rire. Valérie lire, la souris rire. Valérie lire, la souris rire. Valérie cũng là tên của một cô gái. Lire là đọc. La souris là con chuột. Rire là cười. Valérie lit un livre sur les souris et elle rit. Valérie lit un livre sur les souris et elle rit. Valérie lit un livre sur les souris et elle rit. Valérie lit un livre sur les souris et elle rit. Valérie lit un livre sur les souris et elle rit. Valérie lit un livre sur les souris et elle rit. Valérie đọc một cuốn sách về những chú chuột và cô ấy cười. Et maintenant vous allez Madame Coco Chanel. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp bà Coco Chanel, nhà thiết kế thời trang nổi tiếng nhất của nước Pháp. Coco Chanel, Madame Coco Chanel. L'eau de coco là nước dừa, cocotier là cây dừa, coco là quả dừa. L'eau de coco là nước dừa để uống. Le cocotier là cây dừa. Coco Chanel a chaud, elle boit de l'eau de coco sous le cocotier. Coco Chanel a chaud, elle boit de l'eau de coco sous le cocotier. Coco Chanel a chaud, elle boit de l'eau de coco sous le cocotier. Coco Chanel a chaud, elle boit de l'eau de coco sous le cocotier. Bà Coco Chanel đang nóng và bà ấy đã uống nước dừa dưới cây dừa. Bà Coco Chanel đang nóng trong người và bà ấy uống nước dừa ở dưới cây dừa. Et enfin, on va finir par la phrase suivante. Và cuối cùng chúng ta sẽ kết thúc bằng câu này. Le chat là con mèo. Se cacher là đi trốn. Le château là lâu đài. Le chat se cachait le château. Le chat se cache dans le château. Le chat se cache dans le château. Le chat se cache dans le château. Các bạn hơi siết răng lại. Siết răng lại. Le chat se cache dans le château. Chú mèo trốn ở trong lâu đài. Un avocat a deux avocats. La reine est ta reine. En cas de la carte. Le porc porte un pot et va au port. Chez madame, la chaise coûte cher. Le verre va vers le verre. Mon baba va garer sa voiture près de la gare. Lisa lit un livre dans le lit. Valérie lit un livre sur les souris et Henry. Coco Chanel a chaud. Elle boit de l'eau de coco sous le cocotier. Le chat se cache dans le château. Un avocat a deux avocats. La reine est ta reine. En cas de la carte. Le porc porte un pot et va au port. Chez madame, la chaise coûte cher. Le verre va vers le verre.
Mon papa va garer sa voiture près de la gare. Lisa lit un livre dans le lit. Valérie lit un livre sur les souris et Henri. Coco Chanel also. Elle boit de l'eau de coco sous le cocotier. Le chat se cache dans le château. Un avocat a deux avocats. La reine est ta reine. Un cas de la carte. Le porc porte un pot et va au port. Chère madame, la chaise coûte cher. Le verre va vers le verre vert. Mon papa va garer sa voiture près de la gare. Lisa lit un livre dans le lit. Valérie lit un livre sur les souris et Henri. Coco Chanel a chaud et boit de l'eau de coco sous le cocotier. Le chat se cache dans le château. On vient de finir la leçon avec beaucoup d'homonymes. C'est un peu bizarre, c'est un peu impressionnant le français. Chúng ta vừa kết thúc một bài với một số các cái từ đồng âm và các bạn cũng thấy là tiếng Pháp khá là thú vị, cũng khá là ấn tượng đối với những cái câu mà có quá nhiều từ đồng âm như thế này. Il y a beaucoup d'autres exemples, on peut continuer dans les épisodes suivants. Có những cái câu khác như thế này nữa và chúng ta sẽ tìm thấy một số các cái ví dụ khác trong các cái bài học tiếp theo sau khi chúng ta đã làm quen được thêm với một số các cái âm tiết mới. Voilà, merci votre attention. Essayez de faire beaucoup de fois les sons, les mots et faire plus vite la phrase. Đối với những cái câu này thì kể cả là người đã học lâu thì có thể nó cũng không thật sự là hoàn toàn là dễ dàng đối với những người đã học tiếng Pháp lâu. Parce qu'on retient beaucoup de mêmes sons dans une phrase et c'est difficile à faire des petites nuances et des petites distinctions. Bởi vì chúng ta gom hết rất là nhiều âm tiết mà na giống nhau vào trong một câu và như vậy thì sẽ rất khó trong cái việc là điều chỉnh những cái âm sắc, những cái sắc độ mà nhỏ nhất của âm thanh để phân biệt giữa từ này và từ kia. Đôi khi nó có và đôi khi nó không. Alors, à vous abonner pour avoir des notifications pour les épisodes suivants. Et n'oubliez pas de consulter notre site web www.vitirouge.com et on peut rester en contact sur les réseaux sociaux comme Instagram et Facebook. Các bạn hãy bấm đăng ký để có thể được thông báo về các cái tập tiếp theo của trên kênh podcast, hoặc là các bạn có thể truy cập vào website vitirouge.com và chúng ta còn có thể giữ liên lạc với nhau qua mạng xã hội như Instagram và Facebook. Au revoir et à des épisodes suivants sur notre chaîne podcast. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các tập podcast tiếp theo. Au revoir. Bye bye.